Làm từ thiện có rất nhiều cách thức khác nhau, nhưng cách làm không phải ai cũng làm đúng với ý nghĩa của từ thiện. Vậy thì các bạn nghĩ mọi người xung quanh đang làm từ thiện đúng với ý nghĩa của nó không? Như trong tiểu phẩm vừa rồi thì có cần thiết phải thu hút quá nhiều sự chú ý như vậy không? Có cần thiết phải trưng hình ảnh của những người nhận từ thiện không? Giả sử bạn đặt bản thân mình vào vị trí của một người khốn khổ, đang gặp khó khăn thực sự và cần đến lòng thương hại của người khác. Bạn có thật sự muốn cả thế giới này thấy khuôn mặt tội nghiệp của bạn không? Hay là các bạn phải chấp nhận điều đó vì đang quá là khổ rồi? Đọc báo chí và lướt thông tin trên mạng xã hội thì Linh đã từng thấy rất kỳ lạ và khó hiểu. Tại sao người ta tổ chức hẳn cả một chương trình sự kiện để từ thiện? Từ thiện mà có cần phải khoe ra như vậy không? Với Salim, một khi đã làm như vậy thì việc từ thiện không còn giữ được ý nghĩa cao đẹp vốn của nó. Bởi vì sao? Người Việt Nam có câu của cho không bằng cách cho. Đây là một câu rất hay và ý nghĩa và rất phù hợp để áp dụng trong việc từ thiện. Đã có rất nhiều cá nhân tổ chức làm từ thiện nhưng không vận dụng ý nghĩa của câu này, nên thành ra lại bị xã hội lên án vì thiếu sự nhiệt thành. Từ thiện là một nghĩa cử cao đẹp nhưng không phải ai cũng biết cách làm đúng đắn. Làm từ thiện một cách đúng đắn là phải làm như thế nào? Khi mà Salim học trong Kinh Thánh và qua những trải nghiệm thực tế trong cuộc sống thì Salim nghĩ rằng việc làm từ thiện sẽ thực hiện một cách đúng đắn khi mà đáp ứng được những điều kiện sau. Người làm từ thiện hoàn toàn phải tự nguyện, không bị ép buộc. Mong muốn làm từ thiện xuất phát từ lòng trắc ẩn, lòng nhân ái và tình yêu thương nhân loại. Mục đích làm từ thiện phải hoàn toàn trong sáng, không vụ lợi cá nhân, cho đi và không mong cầu nhận lại bất cứ thứ gì, dù là danh tiếng, lời ca tụng hay là khen ngợi, hay là thậm chí là lời cảm ơn. Vì khi đã nhận thì không còn gọi là từ thiện. Còn mục đích làm từ thiện để nhận lại vật chất, quan hệ, tiền tài, danh lợi thì không còn gọi là từ thiện nữa, mà đây là một cái sự trao đổi được đánh tráo khải niệm. Thứ ba, người nhận từ thiện phải là những người đang có hoàn cảnh khó khăn thực sự và đang cần đến sự giúp đỡ của người khác vì họ không còn khả năng gọi là xoay chuyển tình hình nữa. Và nếu như mà từ thiện cho những cái trường hợp không phải là quá là cần thiết thì cũng không sao, bạn vẫn làm những cái điều tốt. Mỗi điều là bạn chỉ từ thiện không phải là đúng người thì hơi là lãng phí, vì thật sự có rất nhiều người đang cần sự giúp đỡ. Tóm lại thì mình từ thiện cho đúng người là chuẩn nhất. Vậy thì làm từ thiện bao nhiêu là đủ? Em đã từng nghe đến vụ việc người ta miệt thị một cô hoa hậu vì quyên góp từ thiện là 50 triệu Việt Nam đồng và bảo là cô ấy ki bo hay là keo kiệt. Quả thực Salim cảm thấy quá là sốc luôn. Tại sao họ lại đòi hỏi và phán xét vô lý như vậy? Đó là tấm lòng hảo tâm của cô ấy mà. Tại sao các bạn nghĩ rằng những người nổi tiếng là những người giàu có? Đấy, tôi cũng nổi tiếng mà, đúng không? Nhưng mà mãi vẫn nghèo. Bao giờ mới giàu được nhỉ? Bao giờ? Vâng, đúng, họ rất giàu nhưng chỉ là số ít thôi.
chứ không phải tất cả. Đôi khi chỉ là hình thức bên ngoài lấp lánh sang chảnh, nhưng mà đôi khi quần áo thì là mượn hay là được tài trợ, nhà thì thuê nhưng mà bảo mua rồi. Nói chung là xã hội bây giờ không thiếu những người sống ảo đâu. Và cũng có những người nổi tiếng sống rất là khiêm tốn, sống rất là kiểu giản dị, và thậm chí họ phải làm rất nhiều nghề để còn lo kiểu chi trả các chi phí cuộc sống và lo cho gia đình. Chứ có phải là ai cũng nổi tiếng là giàu có hay là thừa tiền đâu. Vậy nên xin hãy đừng phán xét, nhất là trong chuyện từ thiện, bao nhiêu là đủ, bao nhiêu là vừa. Salim xin khẳng định rằng không có mức từ thiện nào được cố định và được cho rằng như vậy mới là vừa, như vậy mới là đủ. Và dù là 1 đồng tiền hay là hàng tỷ đồng tiền thì không có ai có quyền để phán xét hay là chỉ trích bạn ngoài chính lương tâm của bạn. Ngoài chính lương tâm của bạn. Bên cạnh đó thì các bạn cũng không thể biết được bao nhiêu là đồng tiền có thể cứu được mạng sống của người khác. Thậm chí một giọt nước thôi cũng có thể cứu được mạng sống của một người khi đang lạc giữa sa mạc. Cho nên các bạn đừng bao giờ nghĩ rằng là 5.000 đồng là ít và 5 triệu đồng là nhiều, bởi vì một miếng khi đói bằng một gói khi no. Có phải khi giàu có mới làm từ thiện không? Từ thiện có rất nhiều loại hình thức khác nhau. Có thể từ thiện bằng vật chất như là tiền bạc này, đồ ăn uống này, hay là quần áo này, hay là vật dụng thiết yếu này, hay thậm chí có thể to lớn hơn như là xây dựng một cái trường học này, hay là một trại trẻ mồ côi này, hay là một cái nơi cho những người vô gia cư này, kiểu phục vụ cộng đồng ấy. Và từ thiện bằng tinh thần, ví dụ là nụ cười này, động viên này, hay là an ủi này, hay là lời khuyên này, hay thậm chí ví dụ tạo động lực cho người khác. Vậy nên không hẳn là phải có tiền mới có thể từ thiện các bạn ạ. Salim nghĩ rằng việc giúp đỡ người khác bằng tinh thần có khi có giá trị đối với họ hơn cả vật chất. Tôi vẫn biết rằng hoạt động từ thiện cũng cần sự vận động kêu gọi chung tay của cộng đồng, sức mạnh sẽ được tăng cường. Nhưng để đại diện một tập thể đứng ra làm từ thiện thì lại không phải là một chuyện dễ dàng và đơn giản. Đứng trước một số tiền khổng lồ, lòng tham của con người liệu có được chế ngự không? Hệ lụy sau những vụ từ thiện bê bối đã phần nào ảnh hưởng đến niềm tin của các bạn thường quân. Và người chịu thiệt thòi nhất trong trường hợp này là ai? Lại chính là những người nghèo, người khổ, người bất hạnh. Mong rằng mỗi người trong chúng ta đều có ý thức thật rõ về việc làm từ thiện và tìm cho mình một hướng đi đúng để lòng tốt không bị lợi dụng và đến với đúng người cần nó. Không cần phải quá xa xôi, chúng ta chỉ cần để ý một chút xung quanh. Vẫn có rất nhiều người, hoàn cảnh và rất cần sự giúp đỡ. Bên cạnh đó, khi bạn chào tận tay cho đúng người đang cần thì chúng ta lại có phần nào lại cảm thấy an tâm hơn, đúng không nào? Vâng, cảm ơn các bạn đã theo dõi video Salim. Đừng quên like, ủng hộ Salim và đăng ký theo dõi để trở thành một thành viên của gia đình chúng tôi. Xin chào và hẹn gặp lại. Bao nhiêu là vừa. Bởi vì một gói khi no, bởi vì một gói, một miếng khi no, một gói khi no, một miếng khi no. Ok.